Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Mắc ung thư có nên tiêm vaccine COVID-19? Bệnh nhân ung thư nên tiêm vaccine COVID-19. Một số trường hợp cần trì hoãn như sau phẫu thuật, sau điều trị hóa chất, xạ trị hoặc sử dụng liệu pháp corticoid. Bác sĩ Nguyễn Thanh Hùng, trưởng đơn nguyên cấp cứu và chăm sóc giảm nhẹ, Trung tâm Y học hạt nhân và ung bướu, Bệnh viện Bạch Mai, cho biết bệnh nhân ung thư là đối tượng nhạy cảm với COVID-19 do có hệ miễn dịch yếu. Hiện tất cả khuyến cáo trên thế giới đều đề nghị bệnh nhân ung thư nên được tiêm phòng ngay khi có thể nếu không có chống chỉ định, giúp giảm nhẹ triệu chứng hoặc mức độ nghiêm trọng khi mắc bệnh. Theo bác sĩ, không có sự khác biệt trong chỉ định tiêm chủng đối với bệnh nhân chưa xạ trị và đã xạ trị, chỉ có sự khác biệt ở thời gian tiêm chủng. Cụ thể, bệnh nhân sau xạ trị thường gặp phải sự suy giảm miễn dịch tức thời, nên các khuyến cáo cho rằng nên trì hoãn tiêm chủng sau kỳ xạ trị tối thiểu 14 ngày. Một số trường hợp cần trì hoãn tiêm vaccine từ một vài ngày cho đến 3 tháng như sau phẫu thuật, sau điều trị các loại hóa chất gây độc tế bào mạnh, suy giảm bạch cầu trung tính, sử dụng liệu pháp corticoid, liệu pháp tế bào hoặc cấy ghép tế bào. Hiện vaccine phòng COVID-19 đã được chứng minh tính an toàn và hiệu quả trên dân số chung, nhưng các dữ liệu trên bệnh nhân ung thư vẫn chưa đầy đủ. Đến nay vẫn chưa có báo cáo nào về việc tăng các tác dụng phụ của vaccine khi tiêm trên bệnh nhân ung thư. Các vaccine hiện có ở Việt Nam không chứa virus sống hoặc chứa vector virus đã được biến đổi nên không gây ra các nguy hiểm tức thì cho người suy giảm miễn dịch như bệnh nhân ung thư, bác sĩ phân tích. Ngoài ra, các nghiên cứu trên thế giới cho tới thời điểm này chưa thấy sự khác biệt về hiệu quả giữa các loại vaccine phòng COVID-19. Hệ thống tiêm chủng tại Việt Nam cũng chưa cho phép người được tiêm chủng được tự lựa chọn loại vaccine. Vì vậy bệnh nhân ung thư cũng giống như mọi người, sẽ được tiêm chủng theo sự phân phối vaccine của chính phủ. Bác sĩ khuyến cáo, bệnh nhân cần nắm rõ các phương pháp điều trị hiện tại mà mình đang tiếp nhận và trao đổi với bác sĩ để lựa chọn thời điểm tiêm chủng thích hợp. Khai báo rõ ràng và cụ thể về tiền sử bệnh ung thư cũng như các bệnh lý nền kèm theo với cơ sở tiêm chủng trước tiêm. Sau tiêm, người bệnh cần được theo dõi sát sao để phát hiện và xử lý kịp thời các tác dụng phụ, nếu có. Người thân hoặc người chăm sóc bệnh nhân ung thư cũng cần được tiêm chủng, đồng thời nghiêm túc thực hiện nguyên tắc 5K và khuyến cáo phòng tránh dịch bệnh để bảo vệ bản thân và người nhà. Chiều 26 tháng 7, Sở Y tế TP, Đà Nẵng đã công bố kế hoạch và đối tượng sẽ được tiêm 33.600 liều vaccine trong cuối tháng 7 đến tháng 9 tới. Cụ thể, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 Spikevax, COVID-19 vaccine Moderna, được Bộ Y tế phân bổ cho TP, Đà Nẵng đợt này là 33.600 liều tương đương 2.400 lọ vaccine, sẽ được cấp 2 đợt để tiêm chủng đủ 2 mũi cho 16.800 người. Đối tượng tiêm chủng lần này bao gồm người làm việc trong các cơ sở y tế công lập và tư nhân chưa tiêm chủng các đợt tiêm chủng trước, nhân viên y tế có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh hiện đang làm việc tại các phòng khám tư nhân, răng hàm mặt, tai mũi họng, đa khoa. Lực lượng tham gia phòng chống dịch, người làm việc trong các cơ sở y tế, ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp, người làm việc tại các khu cách ly, làm nhiệm vụ truy vết điều tra dịch tễ, tổ COVID-19 cộng đồng, tình nguyện viên, người làm trong cơ quan lãnh sự, lực lượng hải quan. Người cung cấp dịch vụ thiết yếu bao gồm hàng không ưu tiên nhóm người trực tiếp phục vụ các chuyến bay nhập cảnh. Vận tải ưu tiên người điều khiển phương tiện và nhân viên nghiệp vụ bắt buộc đi cùng trên phương tiện vận tải hàng hóa, đặc biệt là những người hoạt động trên các tuyến vận tải bên trong hoặc ra vào khu vực thực hiện chỉ thị 16 TTJCT, khu cách ly, phong tỏa. Cung cấp điện, nước ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Ngân hàng ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như bảo vệ, nhân viên giao dịch thường xuyên tiếp xúc nhiều người. Bưu chính, viễn thông ưu tiên các nhóm đối tượng nguy cơ như nhân viên giao dịch, người vận chuyển, người thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Xăng, dầu ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như lái xe, nhân viên bán hàng. Mới nhất, Công đoàn Việt Nam, Media, Lao động trẻ, Vivu 24/7. Y tế, Đà Nẵng công bố kế hoạch tiêm 33.600 liều vaccine COVID-19. LDO, 26 tháng 7 năm 2021, 3 giờ 18 chiều. Đà Nẵng công bố đối tượng được tiêm 33.600 liều vaccine COVID-19 vào cuối tháng 7 tới. Ảnh TT, chiều 26 tháng 7, Sở Y tế TP, Đà Nẵng đã công bố kế hoạch và đối tượng sẽ được tiêm 33.600 liều vaccine trong cuối tháng 7 đến tháng 9 tới. Cụ thể, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 Spikevax, COVID-19 vaccine Moderna, được Bộ Y tế phân bổ cho TP, Đà Nẵng đợt này là 33.600 liều tương đương 2.400 lọ vaccine, sẽ được cấp 2 đợt để tiêm chủng đủ 2 mũi cho 16.800 người. Đối tượng tiêm chủng lần này bao gồm người làm việc trong các cơ sở y tế công lập và tư nhân chưa tiêm chủng các đợt tiêm chủng trước, nhân viên y tế có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh hiện đang làm việc tại các phòng khám tư nhân, răng hàm mặt, tai mũi họng, đa khoa.
lực lượng tham gia phòng chống dịch, người làm việc trong các cơ sở y tế, ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp, người làm việc tại các khu cách ly, làm nhiệm vụ truy vết điều tra dịch tễ, tổ COVID-19 cộng đồng, tình nguyện viên, người làm trong cơ quan lãnh sự, lực lượng hải quan, người cung cấp dịch vụ thiết yếu bao gồm hàng không ưu tiên nhóm người trực tiếp phục vụ các chuyến bay nhập cảnh, vận tải ưu tiên người điều khiển phương tiện và nhân viên nghiệp vụ bắt buộc đi cùng trên phương tiện vận tải hàng hóa, đặc biệt là những người hoạt động trên các tuyến vận tải bên trong hoặc ra vào khu vực thực hiện chỉ thị 16 TTJCT, khu cách ly, phong tỏa, cung cấp điện, nước ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Ngân hàng ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như bảo vệ, nhân viên giao dịch thường xuyên tiếp xúc nhiều người. Bưu chính, viễn thông ưu tiên các nhóm đối tượng nguy cơ như nhân viên giao dịch, người vận chuyển, người thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Xăng, dầu ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như lái xe, nhân viên bán hàng. Lương thực, thực phẩm ưu tiên các nhóm đối tượng nguy cơ như lái xe, nhân viên giao hàng thuộc các siêu thị lớn, cửa hàng lớn, tiểu thương tại các chợ đầu mối, chợ Cồn, chợ Đống Đa. Mới nhất, Công đoàn Việt Nam, Media, Lao động trẻ, Vivu 24/7. Y tế, chiều 26 tháng 7, Sở Y tế TP, Đà Nẵng đã công bố kế hoạch và đối tượng sẽ được tiêm 33.600 liều vaccine trong cuối tháng 7 đến tháng 9 tới. Cụ thể, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 Spikevax, COVID-19 vaccine Moderna, được Bộ Y tế phân bổ cho TP, Đà Nẵng đợt này là 33.600 liều tương đương 2.400 lọ vaccine, sẽ được cấp 2 đợt để tiêm chủng đủ 2 mũi cho 16.800 người. Đối tượng tiêm chủng lần này bao gồm người làm việc trong các cơ sở y tế công lập và tư nhân chưa tiêm chủng các đợt tiêm chủng trước, nhân viên y tế có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh hiện đang làm việc tại các phòng khám tư nhân, răng hàm mặt, tai mũi họng, đa khoa. Lực lượng tham gia phòng chống dịch, người làm việc trong các cơ sở y tế, ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp, người làm việc tại các khu cách ly, làm nhiệm vụ truy vết điều tra dịch tễ, tổ COVID-19 cộng đồng, tình nguyện viên, người làm trong cơ quan lãnh sự, lực lượng hải quan, người cung cấp dịch vụ thiết yếu bao gồm hàng không ưu tiên nhóm người trực tiếp phục vụ các chuyến bay nhập cảnh, vận tải ưu tiên người điều khiển phương tiện và nhân viên nghiệp vụ bắt buộc đi cùng trên phương tiện vận tải hàng hóa, đặc biệt là những người hoạt động trên các tuyến vận tải bên trong hoặc ra vào khu vực thực hiện chỉ thị 16 TTJCT, khu cách ly, phong tỏa. Cung cấp điện, nước ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Ngân hàng ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như bảo vệ, nhân viên giao dịch thường xuyên tiếp xúc nhiều người. Bưu chính, viễn thông ưu tiên các nhóm đối tượng nguy cơ như nhân viên giao dịch, người vận chuyển, người thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Xăng, dầu ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ như lái xe, nhân viên bán hàng. Lương thực, thực phẩm ưu tiên các nhóm đối tượng nguy cơ như lái xe, nhân viên giao hàng thuộc các siêu thị lớn, cửa hàng lớn, tiểu thương tại các chợ đầu mối, chợ Cồn, chợ Đống Đa. Dược phẩm lái xe, nhóm nhân viên giao hàng tại các bệnh viện. Nhân viên trực tiếp làm nhiệm vụ thu gom, vận chuyển, xử lý rác thải, nước thải tại các khu cách ly, vùng phong tỏa. Người làm việc tại các cơ quan, đơn vị hành chính, công chứng thường xuyên tiếp xúc với nhiều người. Người lao động tại các doanh nghiệp thuộc các khu công nghiệp và các doanh nghiệp khác ưu tiên nhóm đối tượng có nguy cơ cao như bảo vệ, lái xe vận chuyển hàng. Các chức sắc các tôn giáo ưu tiên nhóm đối tượng nguy cơ cao và các đối tượng nguy cơ cao theo tình hình thực tế tại thành phố Đà Nẵng. Địa điểm tiêm chủng sẽ được bố trí tại Cung Thể thao Tiên Sơn, Bệnh viện Ung bướu và Bệnh viện Đà Nẵng. Dự kiến, thời điểm tiêm vaccine COVID-19 đợt này sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 7 đến 5 tháng 8 cho mũi 1 và từ 28 tháng 8 đến 6 tháng 9 cho mũi 2. Số lượng phân bổ cụ thể được Sở Y tế quy định và đưa về các đơn vị, địa phương. Các đơn vị gửi danh sách tiêm chủng về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng trước ngày 28 tháng 7. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.